Kính chào bà con, cô chú và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới thật nhiều sức khỏe, mùa màng thuận lợi, lúa đầy bồ và bán được giá cao. Sau đây là bản tin phân tích thị trường lúa gạo sáng nay, Chủ nhật ngày 10 tháng 5 năm 2026, với nhiều tín hiệu tích cực đang xuất hiện trở lại trên cả thị trường trong nước lẫn xuất khẩu. Thưa bà con, sau nhiều tuần giao dịch khá trầm lắng, thị trường lúa gạo hiện đang cho thấy dấu hiệu phục hồi rõ rệt. Đặc biệt ở mảng xuất khẩu, giá gạo Việt Nam đã bật tăng mạnh và đang quay trở lại nhóm có giá cao nhất trong các quốc gia xuất khẩu lớn trên thế giới. Đáng chú ý nhất là dòng gạo 5% tấm đã tăng thêm khoảng 25 đến 30 đô la mỗi tấn chỉ trong thời gian ngắn, tương đương mức tăng khoảng 5 đến 7% so với tháng trước. Đây được xem là tín hiệu rất tích cực đối với ngành lúa gạo Việt Nam trong bối cảnh cạnh tranh quốc tế ngày càng gay gắt. Không chỉ riêng Việt Nam, thị trường gạo toàn cầu hiện cũng đang bước vào giai đoạn nguồn cung bị siết chặt trở lại. Tác động của hiện tượng El Nino tại nhiều quốc gia châu Á, đặc biệt là Philippines, đang làm gia tăng lo ngại thiếu hụt sản lượng lúa gạo trong thời gian tới. Bên cạnh đó, căng thẳng địa chính trị tại khu vực Trung Đông tiếp tục khiến chi phí vận chuyển và logistics toàn cầu tăng cao, góp phần đẩy mặt bằng giá gạo đi lên. Đối với dòng gạo Jasmine của Việt Nam, dù giá hiện nay vẫn thấp hơn cùng kỳ năm trước, nhưng thị trường đã bắt đầu xuất hiện tín hiệu phục hồi khá rõ. Điều này cho thấy nhu cầu nhập khẩu đang dần quay trở lại, nhất là ở nhóm gạo chất lượng cao. Quay trở lại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, giá lúa tại ruộng và giá gạo nguyên liệu tại các kho đang có xu hướng tăng nhẹ trở lại sau kỳ nghỉ lễ. Mức tăng phổ biến dao động từ 100 đến 400 đồng mỗi ký tùy từng loại lúa và chất lượng hàng hóa. Nguyên nhân lớn nhất đến từ việc nguồn cung lúa tươi tại miền Tây đang giảm rất mạnh do vụ đông xuân đã bước qua giai đoạn thu hoạch cao điểm. Hiện nay, nhiều địa phương lượng lúa còn lại trong dân không còn nhiều, khiến thương lái và doanh nghiệp gặp khó khăn hơn trong việc gom hàng số lượng lớn. Trong khi đó, các kho xuất khẩu lại đang có xu hướng tăng cường mua vào để kịp tiến độ giao hàng cho các hợp đồng đã ký trước đó. Điều này đã tạo ra lực đỡ khá tốt cho mặt bằng giá lúa gạo trong nước thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, bà con cũng cần lưu ý rằng giao dịch nội địa nhìn chung vẫn chưa thực sự sôi động. Nhiều doanh nghiệp hiện vẫn giữ tâm lý mua cầm chừng và theo dõi thêm diễn biến từ thị trường quốc tế trước khi mở rộng sức mua mạnh hơn. Dù vậy, điểm tích cực là thị trường hiện gần như không xuất hiện áp lực giảm giá. Nguồn cung cuối vụ đang đóng vai trò như một yếu tố nâng đỡ rất quan trọng cho giá lúa gạo hiện nay. Dưới góc nhìn chuyên gia, thị trường lúa gạo đang bước vào giai đoạn chuyển biến mới sau thời gian dài tích lũy. Xu hướng hiện tại nghiêng nhiều hơn về khả năng giữ giá cao và tăng nhẹ trong ngắn hạn. Nếu nhu cầu nhập khẩu tiếp tục cải thiện trong thời gian tới, đặc biệt từ các thị trường châu Á, giá lúa gạo trong nước hoàn toàn có thể bước sang một nhịp tăng mạnh hơn khi bước vào vụ hè thu. Tuy nhiên, thị trường vẫn sẽ chịu tác động lớn từ diễn biến nguồn cung toàn cầu, chi phí vận chuyển quốc tế cũng như tình hình thời tiết tại các quốc gia sản xuất lúa gạo lớn. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường thế giới và xuất khẩu Việt Nam. Giá gạo xuất khẩu Việt Nam tăng mạnh trở lại và hiện nằm trong nhóm cao nhất thế giới. Gạo thơm 5% tấm tăng khoảng 25 đến 30 đô la mỗi tấn, hiện dao động 510 đến 520 đô la một tấn. Gạo Jasmine 513 đến 517 đô la một tấn. Gạo trắng 5% tấm 376 đến 380 đô la một tấn. Gạo 100% tấm 331 đến 335 đô la một tấn. Nguyên nhân giá thế giới tăng. Nguồn cung toàn cầu bị thắt chặt. Ảnh hưởng El Nino tại nhiều quốc gia nhập khẩu lớn như Philippines. Căng thẳng địa chính trị Trung Đông làm chi phí vận chuyển tăng. Nhu cầu nhập khẩu phục hồi. Đánh giá. Xu hướng giá gạo thế giới đang nghiêng về chiều tăng và có khả năng neo cao đến khi bước vào vụ hè thu. Thị trường nội địa đồng bằng sông Cửu Long. Diễn biến chung. Giá lúa và gạo nguyên liệu tăng nhẹ. Tăng khoảng 100 đến 400 đồng mỗi ký tùy loại. Sau kỳ nghỉ lễ, thị trường phục hồi tích cực hơn. Nguồn lúa tươi đang cạn nhanh do cuối vụ đông xuân. Các kho đẩy mạnh gom hàng phục vụ xuất khẩu. Tình hình từng địa phương. Cà Mau. Lúa trong dân còn rất ít. Thương lái khó gom số lượng lớn. An Giang, Cần Thơ. Nhiều kho chuyển sang tìm mua lúa khô. Nhu cầu cao ở Đài Thơm 8 và Saponica phục vụ xuất khẩu.
Sa Đéc, Đồng Tháp. Lượng gạo về kho ít. Doanh nghiệp mua cầm chừng. Giá vẫn ổn định và có tín hiệu tích cực hơn nhờ xuất khẩu tăng. Tổng thể, thị trường nội địa chưa sôi động mạnh, nhưng mặt bằng giá đang được giữ khá tốt. Không xuất hiện áp lực giảm giá. Giá gạo trong nước. OM 5451 thành phẩm. 10.750 đến 10.900 đồng một ký. Y, ER504 nguyên liệu. 8.700 đến 8.800 đồng một ký. Tấm loại 2. 7.400 đến 7.550 đồng một ký. Cám. 6.600 đến 6.750 đồng một ký. Giá lúa tươi các khu vực. An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM34. 5.500 đến 5.800 đồng một ký. OM5451. 6.000 đến 6.300 đồng một ký. Y, ER504. 5.700 đến 6.000 đồng một ký. OM18. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. ML202. 6.100 đến 6.400 đồng một ký. Đài thơm 8. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. OM380. 5.600 đến 5.900 đồng một ký. Jasmine. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. RVT. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. DS1. 7.300 đến 7.600 đồng một ký. Nếp 4625. 7.200 đến 7.500 đồng một ký. Lúa Nhật. 7.400 đến 7.700 đồng một ký. ST24, ST25. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. Giá nhìn chung ổn định. OM18. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. DS1. 7.300 đến 7.600 đồng một ký. ST24, ST25. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang. OM380. 5.600 đến 5.900 đồng một ký. OM5451. 6.000 đến 6.300 đồng một ký. Y, ER504. 5.700 đến 6.000 đồng một ký. OM18. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. ST24, ST25. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. Trà Vinh, Vĩnh Long, Long An, Tây Ninh. RVT. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. DS1. 7.300 đến 7.600 đồng một ký. ST24, ST25. 6.600 đến 6.900 đồng một ký. Lúa Nhật. 7.400 đến 7.700 đồng một ký. Giá gạo bán lẻ. Gạo Nàn Nhang. 28.000 đồng một ký. Gạo thường. 14.000 đến 15.000 đồng một ký. Gạo thơm. 17.000 đến 22.000 đồng một ký. Gạo Jasmine. 17.000 đến 18.000 đồng một ký. Gạo Nàng Hoa. 21.000 đồng một ký. Gạo Thái. 20.000 đến 22.000 đồng một ký. Gạo Hương Lai. 22.000 đồng một ký. Gạo Nhật. 22.000 đồng một ký. Thị trường lúa gạo hiện đang phát đi tín hiệu phục hồi khá rõ sau giai đoạn dài đi ngang và tích lũy giá thấp. Động lực tăng hiện nay chủ yếu đến từ kênh xuất khẩu, khi nhu cầu mua hàng từ thị trường quốc tế đang có xu hướng cải thiện trở lại, đặc biệt ở phân khúc gạo chất lượng cao. Bên cạnh đó, nguồn cung lúa cuối vụ tại đồng bằng sông Cửu Long đang giảm nhanh, khiến lượng hàng lưu thông trên thị trường không còn dồi dào như trước. Yếu tố này đang tạo lực đỡ quan trọng cho mặt bằng giá, giúp thị trường duy trì trạng thái ổn định và nhích tăng nhẹ ở nhiều dòng lúa chủ lực. Trong ngắn hạn, giá lúa gạo nhiều khả năng sẽ tiếp tục vận động theo xu hướng giữ giá cao và tăng cục bộ tại một số khu vực có nguồn hàng khan hiếm. Về trung hạn, nếu sức mua quốc tế tiếp tục mở rộng và các doanh nghiệp xuất khẩu gia tăng thu mua để phục vụ đơn hàng mới,
thị trường hoàn toàn có khả năng bước vào một chu kỳ tăng giá rõ nét hơn trong vụ hè thu sắp tới. Tuy nhiên, diễn biến giá vẫn sẽ phụ thuộc lớn vào tốc độ phục hồi của cầu thế giới, tình hình thời tiết và nguồn cung từ các quốc gia xuất khẩu cạnh tranh trong khu vực. Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và chính xác nhất những diễn biến mới của thị trường mỗi ngày. Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp bà con có thêm cơ sở để chủ động lựa chọn thời điểm bán lúa phù hợp, tối ưu lợi nhuận cho vụ mùa của mình. Kính chúc bà con trúng mùa, được giá, cuộc sống ngày càng khấm khá và sung túc hơn. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.